Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món xôi xiêm theo yêu cầu. Hạt xôi mình nấu dẻo mềm nè, kết hợp với phần kem trứng sầu riêng ở bên trên, thêm tí xíu nước cốt dừa béo béo nữa, ngon lắm luôn. Mà cách làm đơn giản, hạt xôi mình để dù nguội vẫn mềm dẻo. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món xôi xiêm này với Diễm nha. Với công thức này thì mình cần 500g nếp. Mình có thể sử dụng nếp hạt dài hay là nếp hạt tròn đều được, nhưng mà mình lưu ý ở cái lượng nước lúc mà mình xào nếp. Trong video thì Diễm sử dụng nếp hiệu này của Thái Lan, thì Diễm thấy là cái lượng nước nó rất là chuẩn. Trong khi nếu mà mình sử dụng cái túi nếp màu vàng này cũng của Thái Lan luôn, thì cái lượng nước mình nên bớt lại từ 10 cho tới 20ml, để khi mà mình nấu xong đó, hạt xôi nó sẽ dẻo nhưng mà nó vẫn rời và nó bóng mướt đẹp hơn. Nếp mình đông xong rồi thì mình sẽ mình đi mình vo rửa lại khoảng 2 tới 3 lần nước nha. Sau khi vo sạch xong rồi thì mình sẽ cho nước vào mình ngâm. Nước ngâm mình nên dùng nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh. Mình chỉ cần ngâm 30 phút thôi, không có cần ngâm qua đêm với cái cách nấu này, mà xôi mình để nguội nó vẫn mềm, không bị cứng. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần kem trứng sầu riêng. Đây là hộp sầu riêng đông đá mà Diễm dùng. Trong một hộp thì nó chia ra làm 2 phần như vậy. Mình sử dụng 1 phần cho cái công thức này ha. Sầu riêng mình nên lấy ra để tí xíu cho nó tan đá rồi mình hẳn làm. Thì cái miếng sầu riêng này Diễm cân được là 225g, và mình thấy sầu riêng đông đá nó thường có nước chảy ra. Vì vậy mình sẽ mang sầu riêng này lên bếp và mình xào sơ ở cái lửa trung bình, cho cái lượng nước nó bốc hơi hết, thì cái phần kem trứng khi mà mình để nguội nó không có bị chảy nước. Cho lên bếp thì mình đảo đều tay ha. Diễm có canh thời gian thì nó khoảng 5 phút cho tới khi mà mình xào mà mình đảo, mình thấy giống như nó hơi tróc khỏi cái chảo như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được. Tiếp theo mình lấy một cái tô đó, mình cho vào 20g bột mì đa dụng, 50ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa thì Diễm dùng cái hiệu này của Thái Lan nha. Và mình sẽ khuấy cho bột nó hòa đều vào trong nước cốt dừa cho tới khi mà mình thấy nó không còn vón cục nữa là được. Mình sẽ được một cái hỗn hợp nó sánh và nó dẻo như vậy. Thì mình lấy 2 cái trứng gà đó. Trứng này thì Diễm cân luôn vỏ, nó là 62g. Mình sử dụng cả lòng đỏ và lòng trắng luôn nha. Sau đó mình sẽ dùng cái phới lòng và mình khuấy cho trứng nó hòa đều với lại hỗn hợp bột và nước cốt dừa. Không còn lợn cợn nữa là được ha. Để tạo cái độ ngọt và vị béo thơm thì Diễm sử dụng sữa đặc có đường. Cái lượng là 150g. Thì nếu mà mình không có cân thì mình nhìn theo ở đây mình đông nha. Diễm cho thêm vào 200ml nước sôi. Còn nếu mà mình thích cái vị béo hơn nữa thì mình có thể thay cái lượng nước sôi này bằng nước cốt dừa. Và mình khuấy cho sữa nó tan ha. Lúc này cái hỗn hợp sữa này nó còn rất là nóng, và mình sẽ cho từ từ vào trong hỗn hợp trứng luôn. Mình khuấy sơ tí xíu rồi mình hãy cho cái sữa vào nha. Vừa cho mình cho từ từ thôi, và mình khuấy thiệt là đều tay. Nếu mà mình sử dụng nước cốt dừa thay nước sôi thì mình cho nước cốt dừa vào sữa đặc có đường, và mình bắt lên bếp mình nấu cho nó vừa nóng nha. Rồi mình cũng cho từ từ vào như vậy. Diễm sẽ lấy sầu riêng hồi nãy mình đã xào cho ráo nước đó, cho vào cái nồi, và mình cho cái hỗn hợp trứng sữa nước cốt dừa này vào chung luôn. Khuấy sơ cho sầu riêng nó tan trong hỗn hợp chất lỏng đó. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp, mình sẽ nấu cho nó chín và nó sệt lại. Bắt lên bếp thì mình để cái lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Và mình sẽ khuấy cho thật là đều tay. Lúc đầu thì mình thấy có thể nó còn lỏng, nó lâu đặc, nhưng mà một khi mà cái hỗn hợp này mình thấy bắt đầu nó sệt là nó nhanh đặc lắm luôn. Lúc mà nó đặc như vậy thì mình khuấy nhanh nha, để cho cái hỗn hợp kem của mình nó mịn. Mình khuấy đều tay từ trong ra ngoài và theo một chiều thì Diễm thấy nó dễ mịn nhất. Khi mà mình thấy nó đặc sệt và nó sôi lên như vậy nè, thì mình tiếp tục mình khuấy thêm khoảng từ 15 cho tới 20 giây nữa nha. Rồi mình nhắc khỏi bếp.
Nhắc khỏi bếp á, thì mình tiếp tục mình khuấy thêm khoảng chừng 15 cho tới 20 giây nữa, tránh cho phần dưới cái đáy nồi nó bị cháy. Rồi mình cho cái hỗn hợp kem ra một cái chén, hoặc là mình giữ nguyên trong nồi cũng được. Phần kem này á, khi mà còn nóng á, thì nó sẽ lõn, nhưng mà mình để nguội tí xíu nó đặc hơn, nhưng mà vẫn mềm, béo, bùi, rất là ngon. Hôm nay á, Diễm chia sẻ lại cái cách mà mình dùng giấy nướng bánh, mình cắt cái miếng lót lúc mà mình hấp xôi đó. Thì Diễm sử dụng cái tờ giấy này, nó có kích thước là 37 x 42 cm. Mình sẽ gấp đôi cái tờ giấy lại theo cái chiều mà 42 cm á. Gấp lại. Sau đó mình sẽ gấp thêm một lần nữa. Và mình cứ xếp lại thôi, giống như nó một cái hình tam giác vậy đó. Nếu mà mình không có cái giấy nướng bánh này thì mình có thể sử dụng vải thưa đó, mình lót mình hấp vẫn được nha. Dùng kéo đó mình cắt bỏ cái phần giấy dư ở bên trên. Mình cắt ngay cái phần mí giấy mà nó thấp nhất. Như vậy á, thì Diễm thấy nó vừa đủ với lại cái xửng xôi á. Rồi mình lấy cái đồ mà bấm lỗ cho giấy á, và mình bấm thành những cái lỗ có cái khoảng cách khoảng chừng 3 cho tới 4 cm là được. Để khi mà mình hấp á, thì cái hơi nóng nó tỏa đều, xôi nó sẽ chín ngon. Cái xửng hấp tre này của Diễm cái đường kính là 28 cm nha. Đó, mình để vào mình thấy rất là vừa vặn luôn. Bây giờ mình đi làm nước cốt dừa. Thì Diễm có 400 ml nước cốt dừa hiệu của Thái Lan luôn. Diễm cho vào 50 g đường cát, 1 g muối cho nước cốt dừa đậm đà hơn, và 5 g bột năng ha. Mình không có bột năng, mình sử dụng bột gạo hay là tinh bột bắp, tinh bột khoai tây đều được. Mình khuấy cho bột nó tan đều, sau đó mình mới bật bếp lên nha, và mình để cái lửa lớn nhất. Mình khuấy thiệt là đều tay. Thì cái hỗn hợp nước cốt dừa ăn với xôi này á, khi mà mình chan lên thì nó sẽ có một cái độ sệt thôi, chứ nó không có đặc hoặc là quá loãng nha. Thì Diễm canh cái lượng bột như vậy Diễm thấy rất là vừa. Mình khuấy cho tới khi mà mình thấy nước cốt dừa nó đặc lại và nó sôi nhẹ lên như vậy. Thì mình khuấy thêm khoảng từ 10 cho tới 15 giây nữa. Đừng có khuấy lâu quá thì làm nước cốt dừa nó mất đi cái vị béo. Nếu mà có lá dứa thì mình cho thêm vào sẽ thơm hơn nha. Rồi mình nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã xong nước cốt dừa. Nếp sau khi mà ngâm được 30 phút á, thì mình đổ ra. Mình để ở đây cho nếp nó ráo nước khoảng 5 phút nha. Để mình canh cái lượng nước vào cho chính xác thì xôi mình nấu ra nó sẽ ngon hơn. Trong trường hợp mà mình không có ngâm xôi á, mình mang xôi mình đi mình xào liền vẫn được. Nhưng mà Diễm thấy để nguội á, hạt xôi nó dễ bị cứng hơn. Mình lấy một cái chảo to, cho nếp đã ráo nước vào và thêm vào 30 ml nước cốt dừa. Mình không cho nhiều ha, cho tí xíu về để vừa thơm và nó tạo cái độ bóng cho hạt xôi thôi. Thêm 2 g muối. Và lượng nước là 330 ml ha. Rồi mình đảo cho thật là đều để nước cốt dừa và nước á, muối nó cũng tan. Nếu mà mình sử dụng cái nếp mà cái túi màu vàng hồi nãy Diễm có quay ở đầu video á, thì mình sử dụng 310 ml nước là được. Bắt lên bếp á, thì mình sẽ để cái lửa lớn và mình giữ cái lửa lớn này luôn để mình xào nếp, mình không cần phải hạ lửa nha. Và đảo thiệt là đều tay. Lúc đầu thì mình cứ đảo nhẹ nhàng thôi. Mình đợi cho tới khi mà mình thấy cái chảo nếp này bắt đầu nó sôi lên. Đó, thì lúc này á, cái nước á, nó sẽ rút rất là nhanh. Vì vậy mình phải đảo thiệt là đều tay. Mình có thể xoay cái cây phết bột theo một chiều, cho tới khi mà mình thấy á, nước á, nó rút vào trong hạt nếp. Mình không còn thấy cái lượng chất lỏng ở ngoài nữa. Mình vẫn để cái lửa lớn nha. Và lúc này á, mình vừa đảo mà mình vừa xới lên. Và mình thấy á, khói bốc lên rất là nhiều. Tại vì lúc này mình dùng cái lửa lớn, giúp cho cái hạt nếp nó khô ráo hơn. Khi mà mình hấp chín nó sẽ không có bị nhão hoặc là đổ lông. Khi mà mình thấy hạt nếp nó đã khô ráo như vậy nè, nó chín khoảng hơn 50% luôn á, thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình đảo thêm tí xíu ha. Và để Diễm quay gần cho mình xem, để mình dễ canh khi mình làm đó. Đó, hạt nếp nó sẽ là như vậy. Nó có một phần trong và một phần chưa chín thì nó vẫn còn màu trắng đục ha. Nhưng mà khi mình xới lên mình thấy nó rời, chứ không phải là nó thiệt là nhão. Như vậy lúc mà mình hấp xong á, cái hạt nếp nó rất là ngon. Xào nếp xong á, thì mình nên mang mình đi mình hấp liền ha, đừng có để lâu. Cho nếp vào trong cái xửng và mình sẽ dàn nếp ra đều.
Đồng thời mình tạo những cái rãnh đó, mình dùng cái cây phết bột đó, mình tạo vẫn được để cho cái hơi nước nó tỏ đều thì nếp nó chín ngon hơn. Diễm cũng đã thử rất là nhiều cách nấu xôi đó, từ ngâm nếp cho tới nấu nồi cơm điện thì Diễm thấy cái cách này là ra cái hạt xôi ngon nhất luôn. Nước sôi mình sẽ cho cái sửng sôi lên và mình hấp. Mình chỉnh làm sao cho nước nó luôn sôi ha. Thì Diễm để cái lửa trung bình bếp Diễm có 9 số, Diễm để số 6,5 và mình hấp ở cái lửa trung bình này 15 phút. Sau 15 phút thì mình mở ra, mình kiểm tra cái hạt xôi trên cùng nhất, mình nên ăn thử nha. Khi mà mình thấy xôi nó đã chín kỹ rồi thì mình nêm đường. Lượng đường thì tùy mình thích ăn ngọt hay là ăn lạc. Diễm cho vào đây là 50g, nếu mà ăn nhạt hơn thì mình cho 30g. Mình cho một muỗng vào trước, sau đó mình sẽ xới lên cho nó thiệt là đều, đừng có cho vào cùng một lúc tại vì lúc này rất là khó trộn đều, cái xôi nó dẻo đó. Sau khi mà mình thấy đường nó thấm rồi thì mình lại tiếp tục cho thêm. Trộn và xới lên cho thật là đều. Và mình tiếp tục mình hấp xôi thêm 5 phút nữa, cũng ở cái lửa trung bình ha. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần xôi. Món xôi xiêm này ngoài cách làm cái nước cốt dừa riêng, mình có thể là sau khi xôi chín mình cho nước cốt dừa và đường vào trong xôi mình trộn lên luôn. Diễm thì Diễm thích làm cái nước cốt dừa riêng để chan lên như vậy. Ăn thì mình múc xôi ra nè, và mình cho cái phần kem trứng sầu riêng lên trên. Xôi này thì Diễm thấy mình ăn nóng hay ăn nguội đều ngon. Nước cốt dừa cái này là Diễm đã để nguội rồi. Đó, mình thấy nó có một cái độ sệt như vậy thì rất là chuẩn luôn. Xôi này nếu mà nhiệt độ nhà mình mát thì mình để ở bên ngoài. Diễm thấy một ngày sau ăn vẫn ngon. Còn nếu mà nhiệt độ nóng như vậy Việt Nam thì mình nên cất vào trong tủ lạnh. Thì khi ăn mình hâm nóng lại. Hạt xôi dẻo mềm kết hợp với phần kem trứng vừa bùi vừa thơm, phần nước cốt dừa béo nữa, rất là ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được xôi xiêm thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.